Theo số liệu của châu Âu, mỗi năm người dân châu Âu tiêu thụ hàng chục triệu tấn khoai tây, còn toàn thế giới sản xuất khoảng 370 đến 390 triệu tấn khoai tây. Dù khoai tây có nguồn gốc cách châu Âu hơn 10.000 cây số ở vùng núi Andes của Nam Mỹ, nhưng chính người châu Âu mới là những người biến nó thành một trong những loại lương thực quan trọng nhất trong lịch sử nhân loại. Thậm chí nhiều nhà sử học còn nhận định rằng nếu không có khoai tây, dân số châu Âu có thể khó tăng nhanh như trong 3 thế kỷ qua. Có người còn ví von rằng nếu lúa gạo xây dựng nên nền văn minh Đông Á, thì khoai tây cũng góp phần xây dựng nên các đất nước châu Âu của hiện đại. Nhưng điều thú vị là khi mới đặt chân đến châu Âu, khoai tây lại chẳng được ai chào đón. Người ta từng nghi ngờ nó, sợ nó, thậm chí còn cho rằng ăn khoai sẽ mắc bệnh. Vậy điều gì đã khiến một loại củ từng bị ghẻ lạnh trở thành quốc dân trong bữa ăn của hàng trăm triệu người? Câu chuyện này bắt nguồn từ bên kia Đại Tây Dương. Khoai tây không phải là cây trồng của châu Âu. Quê hương của nó nằm trên dãy núi Andes, trải dài qua các nước ngày nay như là Peru và Bolivia. Đây là vùng núi cao hơn 3.000 mét, khí hậu quanh năm mát lạnh, ban ngày nắng nhưng ban đêm rất lạnh. Người bản địa ở đây đã biết trồng khoai tây từ khoảng 7.000 đến 8.000 năm trước, còn sớm hơn rất nhiều so với thời điểm hình thành của nhiều quốc gia châu Âu. Đối với người Inca, khoai tây quý chẳng khác nào người Việt coi gạo là báu vật. Họ có hàng nghìn giống khoai khác nhau với đủ màu sắc, trắng, vàng, tím cho tới đỏ. Họ còn nghĩ ra cách đông lạnh rồi phơi khô để tạo thành loại khoai có thể bảo quản suốt nhiều năm mà vẫn ăn được. Đó là một công nghệ bảo quản thực phẩm cực kỳ tiên tiến đối với thời đại ấy. Mọi chuyện thay đổi vào thế kỷ thứ 16 khi các đoàn thám hiểm Tây Ban Nha đặt chân tới Nam Mỹ. Ban đầu họ mải mê tìm vàng bạc nên chẳng ai để ý đến loại củ sushi mọc dưới đất. Nhưng rồi họ nhận ra người Inca sống khỏe mạnh, đông dân và dựa rất nhiều vào thứ củ này. Một số củ được mang về châu Âu như một món đồ lạ. Thế nhưng thay vì được đón nhận, khoai tây lại bị nghi ngờ. Người châu Âu lúc đó chưa từng thấy loại cây nào nở hoa trên mặt đất, nhưng quả lại không ăn được, còn phần ăn được thì lại nằm ở dưới lòng đất. Có người cho rằng nó là cây độc, có người nghĩ nó gây bệnh, thậm chí một số giáo sĩ còn xem đây là loại cây không được nhắc đến trong Kinh Thánh nên chẳng đáng để trồng. Suốt gần 2 thế kỷ, khoai tây chỉ xuất hiện lác đác trong các khu vườn của giới quý tộc như một loại cây cảnh hơn là cây lương thực. Và không ai ngờ rằng chỉ ít lâu sau, chính loại củ bị coi thường ấy lại trở thành vị cứu tinh của cả châu Âu. Trước hết hãy nói về việc khoai tây dễ mọc ở châu Âu như thế nào. Khác với ở Đông Á hay là Đông Nam Á, phần lớn châu Âu nằm ở vĩ độ khá cao, mùa hè thường mát, mùa đông lạnh, lượng mưa phân bổ khá đều quanh năm. Chính điều kiện ấy lại cực kỳ hợp với khoai tây. Khoai tây phát triển đẹp nhất khi nhiệt độ khoảng 15 đến 20 độ C, nóng trên 30 độ C trong thời gian dài, cây sẽ giảm năng suất rất mạnh. Điều này giải thích vì sao khoai tây không phải cây lương thực chính ở các vùng nhiệt đới. Trong khi đó từ Anh, Ireland, Hà Lan, Đức, Ba Lan cho đến Belarus hay là Scandinavia, khí hậu lại gần như rất hợp gu với khoai tây. Một điểm thú vị nữa là khoai tây không quá kén đất. Đất đồi, đất pha cát, đất nghèo dinh dưỡng, nơi lúa mì hay các cây khác phát triển kém thì khoai tây vẫn có thể cho năng suất khá. Chính vì vậy rất nhiều vùng đất vốn bị coi là khó canh tác ở châu Âu lại trở thành những cánh đồng khoai tây bạt ngàn. Nhìn từ trên cao vào mùa hè, bạn sẽ thấy khắp Đức, Ba Lan, Hà Lan hay Pháp là những ô vuông xanh mướt trải dài hàng chục km. Trong khi đó, không ít những ô đó chính là những cánh đồng khoai tây. Khí hậu thuận lợi đã tạo tiền đề, nhưng lý do khiến khoai tây thực sự trở thành ông vua lương thực của châu Âu lại nằm ở khả năng nuôi sống con người. Và chúng ta đang nói đến năng suất của khoai tây. Ngày xưa, điều mà các vị vua quan quan tâm nhất chính là dân có đủ ăn hay không. Bởi chỉ cần một năm mất mùa là nguy cơ nổi loạn, cướp bóc và dịch bệnh sẽ bùng phát. Khoai tây xuất hiện đúng lúc để giải quyết bài toán này. Trên cùng một diện tích đất, khoai tây thường tạo ra lượng calo ăn được cao hơn nhiều loại cây truyền thống ở châu Âu. 1 hectare khoai tây có thể thu từ 20 đến hơn 50 tấn củ, tùy giống và trình độ canh tác. Trong khi đó, sản lượng lúa mì thường thấp hơn rất nhiều tính theo khối lượng thu hoạch. Không chỉ vậy, chu kỳ sinh trưởng khoai tây khá ngắn, khoảng 3 đến 4 tháng đã có thể thu hoạch. Điều đó giúp người nông dân linh hoạt hơn trong sản xuất. Khoai còn mọc dưới đất nên ít bị ảnh hưởng bởi gió mạnh hay mưa đá. Trong thời chiến, quân địch có thể đốt sạch đồng lúa chỉ trong vài giờ, nhưng rất khó phá hủy toàn bộ ruộng khoai nằm sâu dưới lòng đất. Đó là một lợi thế vô cùng lớn trong thời kỳ chiến tranh diễn ra liên miên ở châu Âu. Thêm một điểm nữa khiến khoai tây được yêu thích, đó là giá trị dinh dưỡng. Nhiều người nghĩ khoai tây chỉ toàn tinh bột, nhưng thực tế không phải là như vậy. Một củ khoai tây còn cung cấp vitamin C, vitamin B6, kali, magie, chất xơ và nhiều loại chất chống lão hóa. Nếu ăn cùng sữa hoặc bơ, người ta gần như có thể đáp ứng phần lớn nhu cầu năng lượng trong ngày. Đối với những gia đình nghèo ở châu Âu cách đây vài trăm năm, đây đúng là món quà từ thiên nhiên. Đó chính là lúc châu Âu bắt đầu bước vào thời kỳ yêu khoai tây mà có lẽ chính những người Inca ngày xưa
cũng không thể tưởng tượng nổi. Đến khoảng thế kỷ thứ 18, các vị vua và giới quý tộc châu Âu dần nhận ra rằng họ đang nắm trong tay một thứ rất đặc biệt, đó là củ khoai. Lúc ấy châu Âu vẫn thường xuyên chìm trong chiến tranh. Hết cuộc chiến này đến cuộc chiến khác lại nổ ra. Từ các cuộc chiến tranh tôn giáo cho đến những cuộc chiến tranh giành lãnh thổ. Mỗi lần quân đội hành quân qua đâu, đồng lúa bị giẫm nát, kho thóc bị cướp sạch, người dân lập tức đối mặt với nạn đói. Thế nhưng khoai tây lại khác, tất cả những ưu thế của nó chúng ta đã kể ra rồi. Nhiều nhà sử học cho rằng từ thế kỷ thứ 18 đến giữa thế kỷ 19, khoai tây là một trong những yếu tố góp phần giúp dân số châu Âu tăng gấp đôi. Người dân ăn đủ hơn, trẻ con ít chết đói hơn, nguồn lao động dồi dào hơn và các quốc gia cũng tăng thêm sức mạnh để phát triển kinh tế. Điều thú vị là dù khoai tây rất tốt nhưng người dân ban đầu lại không thích bởi vì họ đã quen ăn bánh mì làm từ lúa mì, lúa mạch hoặc lúa mạch đen. Còn khoai bị xem là thức ăn dành cho gia súc hoặc người nghèo. Nhiều người còn tin rằng ăn khoai sẽ bị bệnh phong vì củ khoai trông lổn nhổm, sần sùi giống làn da của những người mắc bệnh. Muốn thay đổi suy nghĩ ấy không hề đơn giản. Ở nước Pháp có một nhân vật rất nổi tiếng, đó là Antoine Augustin Parmentier. Ông từng bị quân phổ bắt làm tù binh trong chiến tranh. Trong thời gian bị giam, ông gần như chỉ được ăn khoai tây. Điều bất ngờ là ông không hề bị bệnh như lời đồn mà vẫn khỏe mạnh bình thường. Sau khi trở về Pháp, Parmentier bắt đầu chiến dịch quảng bá khoai tây vô cùng sáng tạo. Ông mời các quý tộc đến dự tiệc, tất cả đều ăn các món làm từ khoai tây. Ông tặng hoa khoai tây cho giới quý tộc cài lên áo như một món trang sức thời thượng. Thậm chí ông còn xin nhà vua cho lính canh bảo vệ ruộng khoai tây vào ban ngày, nhưng ban đêm lại cố tình rút lính. Người dân nhìn thấy ruộng được canh gác nghiêm ngặt thì nghĩ chắc đây là cây rất quý, ban đêm họ lén đào trộm về trồng. Đúng kế hoạch, chỉ vài năm sau, khoai tây lan khắp nước Pháp. Đó có lẽ là một trong những chiến dịch marketing thành công nhất trong lịch sử nông nghiệp. Ở nước Phổ, Frederick Đại Đế cũng từng ra lệnh các địa phương phải mở rộng diện tích trồng khoai tây. Ban đầu người dân phản đối, nhưng sau vài vụ mùa bội thu, họ tự nguyện trồng ngày càng nhiều. Từ chỗ bị nghi ngờ, khoai tây dần trở thành cây cứu đói của cả lục địa. Khoai tây từng cứu hàng triệu người, nhưng cũng từng khiến hàng triệu người rơi vào bi kịch. Đó là câu chuyện ở Ireland. Đầu thế kỷ 19, Cộng hòa Ireland là một trong những nơi phụ thuộc vào khoai tây nhiều nhất trên thế giới. Nhiều gia đình nông dân gần như ăn khoai 3 bữa mỗi ngày, người lớn ăn khoai với sữa, trẻ con cũng lớn lên nhờ khoai. Lý do là phần lớn đất đai màu mỡ đều thuộc về các địa chủ người Anh. Người nông dân Ireland chỉ có những mảnh đất nhỏ, muốn nuôi sống cả gia đình trên diện tích ít ỏi thì khoai tây gần như là lựa chọn duy nhất. Nhưng rồi tai họa xảy ra. Vào năm 1845, một loại nấm gây bệnh mốc xương xuất hiện. Chỉ trong thời gian ngắn, hàng loạt cánh đồng khoai dần chuyển sang màu đen, củ dưới đất cũng thối rữa, kho lương thực của cả đất nước gần như biến mất chỉ sau vài mùa vụ. Nạn đói kéo dài từ năm 1845 đến năm 1852, ước tính khoảng 1 triệu người chết vì đói và bệnh tật. Khoảng 1,5 triệu đến 2 triệu người khác phải rời Cộng hòa Ireland, chủ yếu sang Mỹ, Canada, Anh và Úc. Dân số Ireland khi ấy giảm khoảng 1/4 chỉ trong vài năm. Cho đến ngày nay, dân số của nước này vẫn chưa quay trở lại mức trước nạn đói. Đó được xem là một trong những cuộc di cư lớn nhất lịch sử hiện đại. Nếu ngày nay ở Mỹ có rất nhiều người gốc Ireland, thì một phần nguyên nhân cũng bắt nguồn từ thảm họa khoai tây gần 200 năm trước. Câu chuyện đấy cũng là bài học lớn về việc không nên phụ thuộc quá nhiều vào một loại cây trồng duy nhất. Vậy là chúng ta đã có cả một lịch sử khoai tây và sự thích ứng của châu Âu với khoai tây. Nhưng tại sao họ ăn được mỗi ngày mà không chán? Phải chúng ta chắc là chán lắm. Nếu mà chỉ nghĩ đến khoai luộc thì đúng là vài ngày chán thật. Nhưng người châu Âu gần như biến khoai thành một thứ gì đó rất đa năng trong nhà bếp. Một củ khoai tây có thể tạo ra hàng trăm món ăn khác nhau. Ở Bỉ, khoai tây chiên gần như là niềm tự hào quốc gia. Người Bỉ còn tranh luận với người Pháp suốt nhiều năm về việc ai mới là cha đẻ của món khoai tây chiên nổi tiếng thế giới. Người Đức lại rất thích ăn khoai tây nghiền với xúc xích, thịt nướng và bắp cải muối. Người Ba Lan có những loại bánh bao nhân khoai, bánh rán khoai và rất nhiều món ăn truyền thống khác. Thụy Sĩ có món roti, một loại bánh khoai áp chảo vàng, giòn bên ngoài nhưng mềm bên trong. Ở Anh có món fish and chips, cá chiên ăn cùng khoai tây chiên đã trở thành biểu tượng ẩm thực quốc gia suốt hơn một thế kỷ. Còn ở Nga, khoai xuất hiện gần như trong mọi bữa ăn, súp, salad, bánh cho đến các món hầm. Nhờ cách chế biến phong phú, người châu Âu có thể ăn khoai rất thường xuyên và vẫn luôn cảm thấy mới mẻ. Đặc biệt, khoai tây còn kết hợp với bơ, sữa, kem, phô mai và thịt bò, những thực phẩm vốn rất phổ biến tại châu Âu. Chính sự kết hợp ấy tạo nên một nền ẩm thực đặc trưng mà khó có loại củ nào thay thế được. Còn bạn, bây giờ mà ăn khoai tây hàng ngày, bạn có ăn nổi không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.